Đây là nụ hôn thứ 3 của tôi với Bùi Chí Hiền. Dù vẫn còn thấy rất ngại, nhưng anh ấy hứa vừa tốt nghiệp sẽ cầu hôn tôi. Tôi đi trước đây, bạn thân tôi đang đợi. Đình Đình. Này, sao thế? Hi hi, cậu mau đến tầng thượng khách sạn Vân Đỉnh đi, Bạch Chỉ Tình ngoại tình rồi. Lén lút đưa chị hai phó tâm giao của cậu vào phòng đấy, tớ và chị Trần đều tận mắt nhìn thấy. Cậu mau đến đi. Không thể nào, bọn tớ vừa mới. Ôi dào, cậu mau qua đây đi. Họ sắp đi rồi, tốt lắm Hôm nay làm theo lời cô nói, đã báo cho cô phó chuyện Bùi Chi Hành và phó Tân Giao công khai, đến lúc rồi. Ninh Ninh. Thất tịch, Đình Đình đã rõ, chắc chắn cậu không nói hi hi đi đâu. Tớ đi bắt gian đây. Hôm nay tớ vui lắm. Chúng ta đi ăn bít tết nhé. À, anh Chí Hành. À, anh nói xem, em với Ôn Hinh, ai tốt hơn? Tất nhiên là em rồi, bảo bối, con nhỏ Ôn Hinh đó nhạt nhẽo lại vô vị. Hôn nó một cái mà như đòi mạng nó vậy, anh chỉ chơi đùa với nó thôi, không có hương vị như em đâu. Em không đi đâu. Nhưng cảm ơn anh. Em gái Ôn Hinh, sao em lại ở đây? Anh Chí Hành, em gái Ôn Hinh sẽ không giận chứ? Nếu cô ấy giận thì làm sao đây? Xong rồi, sao Hi Hi lại ở đây? Với tính cách của cô ấy, chắc sẽ không tha thứ cho mình, nhưng tiền viện phí của mẹ mình còn phải trông chờ vào phó Tâm Giao. Vậy cả chiều nay anh ở đâu? Cả chiều nay anh Chí Hành đều ở bên em à? Bọn em đi dạo trung tâm thương mại, còn đi xem phim ở rạp tư nhân nữa. Chơi vui lắm. Nhưng anh Chí Hành bảo vẫn chưa đã, nên bọn em mới đến đây. Vậy là cả chiều nay anh ấy đều ở bên cô. Chứ còn sao nữa? Ôi chao, em gái Ôn Hinh, chắc em chưa biết đâu nhỉ? Anh Chí Hành mấy tháng nay chiều chuộng chị hết mực đấy. Không thể nào, 1 tháng này, rõ ràng tôi với Bùi Chi Hành đã mở phòng 3 lần. Phó Tâm Giao, cô cướp bạn trai người khác mà vui vẻ vậy sao? Thật rẻ tiền, bạn trai người khác tôi không có hứng. Nhưng em gái Ôn Hinh à? Ngủ với anh ấy cũng vui lắm chứ. Ôn Hinh, anh lừa rồi em, tôi thật nhìn lầm anh rồi, chia tay đi. Thế giới, chia tay thì chia tay. Anh Chí Hành, anh không đau sao? Sao có thể đánh em chứ? Hi hi. Anh biết mình đợi ngày này bao lâu không? Hi hi. Anh biết mình đợi ngày này bao lâu không? Nhìn qua đây, đây đều là hàng tuyển chọn kỹ lưỡng. Nhìn xem, dáng dấp này, khuôn mặt này. Các bảo bối nghe đây. Đêm nay ai phục vụ anh em tôi chu đáo? 1 triệu này. Cầm lấy. Cậu nói xem Tam gia thích kiểu gì? Anh ấy 28 tuổi rồi mà vẫn là trai tân, không cần phải dỉ xét nữa đâu. Khó nói lắm, anh ấy một lòng hướng Phật, chuỗi hạt không rời tay. Cậu thấy anh ấy từng nhìn người phụ nữ nào chưa? Này, Tam gia, đến đây, chọn một người đi. Tiên sinh, cầu xin ngài, bà nội tôi bị bệnh nặng rồi, tôi rất sạch sẽ. Cầu nguyện thì đi chùa nhé. Ôi dào, đi, Tam gia, rượu đã chuẩn bị xong cho ngài rồi. Tam gia, ha ha, chỉ đợi ngài đến thôi. Ai sắp xếp vậy? Tam gia, bọn em không biết ngài thích kiểu gì. Đúng vậy, anh Phạm. Lão phu nhân cứ giục em hỏi mãi, hỏi xem rốt cuộc ngài có cô gái nào ưng ý không? Không có tâm trí đó, vãi thật.
Tam gia, nếu ngài không yêu đương, cô bé Ôn Hinh kia sắp yêu đương rồi đấy. Thật sự là bé Ôn Hinh sao? Tam gia, có khi nào là bọn trẻ con chơi đùa với nhau không? Đó, yêu chết anh cả rồi. Tam gia lần này sợ là nổi giận thật rồi. Vừa nãy chú tìm con à? Đang đi dạo phố cùng bạn bè. Yên tâm, con rất ngoan. Đã biết. Tiếp tục say sưa nào. Cạn ly. Vậy chúng ta tiếp tục đi. Thật lòng hay đại mạo hiểm? Con chọn đại mạo hiểm. Mạo hiểm nhé. Hãy chọn một bạn nam ở đây. Rồi hôn cách lá bài 10 giây nhé. Ồ, vậy sao? Ồ, việc này còn cần chọn sao? Chắc chắn là Bùi Chi Hành rồi. Rượu dao bôi cũng uống rồi. Chỉ thiếu tờ giấy này thôi nhỉ? Đúng vậy. Chọn ai? Ai chọn nào? Chọn gì chứ? Tớ chọn cậu ấy. Pika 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 pika. 7 cái, 7 cái. Đi, đi nhầm phòng rồi. Tiêu rồi, sao chú lại đến đây? Mà Tây Na tiếp tục đi. Xin lỗi mọi người. Con đi trước đây. Về sớm vậy sao? Trò chơi còn chưa chơi xong mà. Chú ơi, chỉ là đùa vui thôi mà. Giờ cũng muộn rồi. Bọn con cũng nên rút thôi, đúng không? Đúng. Đã nghĩ xong báo trường nào chưa? Con muốn đi. Ai? Không hỏi ý kiến chú sao? Tại sao chú nói? Chỉ cần việc ở quán bar vừa nãy, phạt viết bản kiểm điểm 1 vạn chữ. 1 vạn chữ, con có thể viết nhưng con không muốn ở lại Kinh Bắc, con muốn về bên cạnh ba mẹ. Chú dựa vào đâu mà độc đoán, chuyên quyền, đợi khi nào con có khả năng đứng trên đầu chú cũng có thể nghe con. Chú phải đi công tác 1 tuần. Ở nhà phải ngoan. Vui thế sao? Ôi dào, con không nỡ xa chú mà, chú nhất định phải về sớm nhé. Vậy sao? Thật không? Là em đây. Anh biết. Hi hi, em muốn báo trường nào?
Anh nghe họ nói, em muốn đi Anh. Bố mẹ em ở bên đó. Chí Hành, em cũng muốn đi cùng anh. Nhưng em không thể, mẹ em cần em ở lại Kinh Bắc chăm sóc. Chí Hành, anh có thể vì em mà ở lại không? Hi hi, anh thích em. Còn em cũng thích anh chứ. Ôn Hình à? Không được yêu sớm đâu nhé. Biết rồi, Chí Hành. 2 ngày nữa là tiệc sinh nhật của anh. Em đến tham dự đi, anh sẽ trả lời em sau, được không? Được. Hay ra. Hay, ngày tiệc sinh nhật đồng ý với anh ấy chắc không tính là yêu sớm đâu nhỉ. Dù có bị phát hiện, chắc cũng không sao đâu. Tiền trảm hậu tấu là không kính trọng rồi. Lần này con sẽ không nghe chú nữa. Ôn Hình rốt cuộc có lai lịch gì vậy? Tôi cứ tưởng nhà mình đã đủ giàu sang rồi, đây hoàn toàn không so được. Giả vờ cái gì chứ? Chẳng qua là thuê địa điểm thôi, đánh bóng mặt mũi thôi mà. Đẹp quá đi mất. Sao cảm giác còn đẹp hơn cả hoa khôi Ôn Đình vậy? Cả. Nhiều người nỗ lực như vậy không phải để. Chu Chu, đuổi cậu ta ra ngoài đi. Đuổi ra ngoài? Quan tâm cô à? Dựa vào đâu? Tôi xem ai dám đuổi cậu ấy ra ngoài. Ôn Hình, cô là cái thứ gì chứ? Cô dám đuổi bạn tôi ở nơi của chú tôi sao? Cô Phó, Ôn Hình này không biết dùng thủ đoạn gì mà dám tổ chức tiệc sinh nhật ở nơi của chú cô. Thật là không biết. Có cần đuổi cậu ta ra ngoài không? Tôi thấy được đấy. Phó Tam gia là người đẩy chú hai xuống lầu, phá hủy đôi chân của đối phương đấy. Cô đừng nói nữa. Anh ấy là người nắm quyền nhà họ Phó hiện tại đấy. Ôn Hình lại liên quan đến nhà họ Phó. Đã là bạn của chị hai, bị đuổi ra ngoài như con chó cũng không hay. Vậy là giữ lại hay đuổi ra ngoài? Tôi nhìn Đình Đình. Được rồi. Vậy chú Chu, chú nghe tôi hay nghe cô ta? Cô ta có tin tôi gọi điện cho ba tôi ngay bây giờ không? Phó Tâm Giao, Tiểu Hy, con không sao. Phải là đại tiểu thư thực sự của nhà họ Phó. Mèo hoang chó dại nào. Ăn nhờ ở đậu mà cũng dám kiêu ngạo thế sao? Cô Phó, tôi nghĩ tốt nhất là nên khuyên chú cô đuổi người ra ngoài đi. Tôi lại thích con tiện nhân này. Dựa vào việc có khuôn mặt đẹp mà được cưng chiều hơn cả tiểu thư nhà họ Phó như tôi. Giúp tôi gọi Ôn Sở Viện lại đây. Cô không phải muốn tìm chị gái sao? Chị gái, lâu rồi không gặp. Em là Sở Viện. Đây là quà sinh nhật mẹ tặng chị. Tôi không có em gái. Chu Chu, đuổi những người không liên quan ra ngoài đi. Chị không cần bọn em nữa sao? Mau nhìn kìa, Ôn Hình này bám được nhà họ Phó, mà không nhận cả mẹ ruột và em gái mình. Cô thật là máu lạnh vô tình đấy Ôn Hình. Không ngờ Ôn Hình lại là loại người này. Ai có tiền mà còn coi trọng người thân nghèo khó chứ? Không ngờ Ôn Hình cũng là kẻ hám lợi. Các người hiểu cái gì chứ? Là người mẹ được gọi là đó. Lúc cô ấy còn nhỏ đã vứt bỏ cô ấy, gia đình tai họa. Cô không cần thì liên quan gì đến em gái cô. Thành con dâu nhà giàu thế này sao cô còn dám nói bậy bạ? Có tin tôi xé nát miệng cô không? Thử xem, nhị tiểu thư,
Điện thoại Tam gia. Alo, chú nhỏ, đuổi ra ngoài rồi. Còn phải xin lỗi Ôn Hình nữa. Con biết rồi. Đồ già khốn kiếp. Sớm muộn gì tôi cũng đuổi ông ra khỏi nhà họ Phó. Xin lỗi nhé. Xin lỗi. Chu chu. Đuổi cậu ta ra ngoài đi, Ôn Hình. Cô đừng đắc ý quá sớm. Có một ngày tôi sẽ cướp lấy tất cả những gì cô đang có. Mời Cao. Ôn Hình, sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn, giờ nhìn thấy một người ưu tú như anh. Em hình như hơi không với tới được. Có gì mà không với tới, em rất tốt mà. Vậy chúng ta, trong thành phố người đông quá, tối về chúng ta gọi điện nói chuyện nhé. Tất nhiên là được. Wow. Nhiều sách mới quá, cảm ơn. Ướt đi. Không phải ngày mai anh mới về sao? Anh không về sớm. Sao biết em được hoan nghênh thế này? Này. Chị Trư. Xử lý đi. Em, cảm ơn. Vậy em đi trước đây. Hai, Đình Đình, cậu đã hứa, tối nay ở bên tớ mà. Hôm khác nhé. Ôi chao, cậu đùa à? Không đi là ánh mắt kia ăn tươi nuốt sống tớ mất. Có bị bắt nạt không? Có, Phó Tâm Giao mắng con, chu chu. Vốn dĩ tiệc sinh nhật hôm nay của con đang rất vui, hơn nữa còn có nhiều ba mẹ. Được rồi, không sao đâu. Chú đến đòi lại công bằng cho con, sau này không cho phép cô ta đến nữa, được không? Chị Trư. Bé cưng, sinh nhật vui vẻ. Oa, đẹp quá đi mất. Cảm ơn chú nhỏ. Thích không? Thích à? Cuối cùng chú cũng chịu để ý đến con, bận lắm sao? Con muốn nói 5 điều cơ. Cảm ơn. Con tỏ tình với anh ấy ban ngày, anh ấy cân nhắc thế nào rồi? Anh ấy đồng ý, thật sao? Con thật sự vui quá đi, hai. Đợi con học đại học, tích đủ tiền sẽ đến phương Nam tìm anh ấy, được không? Con nói xem. Ừ. Động một chút là con lại sinh ra. Thư tình gửi cho con hình như bị vứt rồi. Sao chú lại đến?
Coi. Cái này. Bảo bối gì chứ? Vứt vào thùng rác rồi còn muốn lật lại sao? Đây là Ôn Đình viết cho con, chú vẫn. Mẹ ý lâu rồi, yêu đương rồi. Không có, là thật, là Ôn Đình viết cho con, bọn con bình thường thích như vậy. Ôn Đình. Chú coi con là kẻ ngốc sao? Đừng cắn nữa, chảy máu rồi. Cứ chột dạ là lại cắn môi. Con không chột dạ. Chú hung dữ quá. Con sợ. Vợ à, đừng khóc nữa. Để chú ấn giúp con. Vừa lật thùng rác xong đã muốn tán tỉnh con. Ồ, vậy chú đi rửa sạch sẽ, rồi lại đến phục vụ con. Vậy mà giờ dám cười nhạo chú. Chú gọi cái gì? Chú không phải chưa từng ôm con. Không phải muốn giúp con massage sao? Như vậy tiện hơn. Cô bé đã lớn rồi. Đã có nhiều người để ý rồi. Chỉ là tại sao cảm giác khó chịu thế này? Muốn yêu đương sao? Có lẽ con sắp học đại học rồi. Không phải trẻ con nữa. Vậy khi nào chú yêu đương? Ông bà nói, chú sắp 30 rồi. Không yêu đương nữa, sẽ biến thành bắp cải thối không ai cần, thối giữa dưới đất mất. Con còn quản cả chú sao? Chuỗi hạt này chú ấy luôn đeo. Người ngoài đều là bà. Là Phật tử vàng, không đến mức thân thiện như vậy. Không phải là thật chứ? Nghĩ gì thế? Con đang nghĩ, người khó chiều như chú. Người phụ nữ nào mới xứng đáng đây? Chú khó chịu sao? Không phải, những cô gái xinh đẹp ở nước ngoài đều theo đuổi chú. Chú đều không thích. Chuyện chung thân đại sự của chú, không cần con phải lo lắng, cần con giúp chú sẽ nói thật đấy. Còn có lúc con có thể giúp sao? Vậy con có thể giúp gì đây? Chẳng lẽ chú có Bạch Nguyệt Quang? Cô ấy không ở trong nước sao? Bớt xem tiểu thuyết ngôn tình đi, tuổi còn trẻ mà đã biết yêu đương. Chú cảnh cáo con đấy, bây giờ con không được yêu đương đâu nhé. Không phải, con đã trưởng thành rồi. Vẫn không được yêu đương sao? Vậy rốt cuộc khi nào con mới được yêu? Chú tự làm hòa thượng giả, còn ép con làm ni cô giả sao? Có người thích thì phải dẫn đến trước mặt chú. Chú qua cửa mới được. Tinh khí tệ thật, hèn gì không tìm được bạn gái. Con đang nói gì? Không có gì. Con nói những người phụ nữ đó không có phúc. Chú vừa đẹp trai vừa tốt bụng, họ đều không xứng với chú. Làm sao đây? Yêu đương còn phải qua cửa chú. Cái này với chọn phò mã thời cổ đại có gì khác nhau? Phó Tam gia, mau nhìn, đôi giày chú tặng con đẹp không? Con thích lắm. Còn chưa mặc. Giấy báo nhập học của con, có phải chú đã nhận được từ lâu rồi không? Sáng nay mới nhận được, quên đưa cho con. Mở ra xem đi.
Vậy có phải chú đã xem từ lâu rồi không? Nếu con làm chuyện không đúng, chú có thể nương tay không? Ví dụ như người yêu đương không phải con. Là nói những chuyện khác, ví dụ như nguyện vọng. Mở ra xem đi. Vậy con bóc nhé. Lát nữa chú không được giận đâu đấy, ai giận là chó. Chú nói đấy nhé. Đại học Kinh Bắc. Vương Kinh, chú dựa vào đâu mà sửa nguyện vọng của con? Còn chú thì sao? Chú tự ý sửa nguyện vọng, tưởng con không biết sao? Nếu không phải vì con sắp sinh nhật, con tưởng mấy ngày nay mình có thể đắc ý ở đây sao? Chú không thể không nói với con mà sửa được. Bố coi con là nô lệ sao? Con ghét chú. Là WeChat của ba con. Chú nói cho con biết, dù giấy báo nhập học của anh ở đây, chú không muốn con đi, con nghĩ mình đi được sao? Quần áo trên người con cũng là chú mua, có bản lĩnh thì cởi ra vứt đi. Được, đừng làm người nữa. Buông con ra. Ngoan một chút. Ở bên cạnh chú có gì không tốt chứ? Con ghét chú rồi. Cô bé này chẳng lẽ đến tuổi nổi loạn rồi? Hừ hừ. Alo, Đình Đình, tới đây, sao thế? Bố lại bắt nạt cậu à? Sửa nguyện vọng, sau này tớ chỉ có thể ở lại Kinh Bắc. Quá đáng thật đấy. Sao tớ lại thấy hơi vui nhỉ? Như vậy bọn mình lại có thể làm bạn học rồi. Hơn nữa cậu tỏ tình với Chí Hành không cần yêu xa nữa. Tớ hình như đúng là như vậy. Nhưng chú ấy tự ý sửa nguyện vọng của tớ, tớ sẽ không dễ dàng tha thứ cho chú ấy đâu. Vậy cậu muốn thế nào? Tớ muốn ở ký túc xá. Tớ nghĩ tớ sẽ cho cậu. Các cậu ở đâu? Bản Khay. Ôn Hinh, sao cậu ở đây? Không phải cậu đi Anh rồi sao? Bất ngờ không? Cậu là vì tớ mà ở lại sao? Cảm ơn cậu, Ôn Hinh. Sau này tớ nhất định sẽ đối xử với cậu thật tốt. Vậy bây giờ chúng ta là quan hệ người yêu rồi đúng không? Chú cảnh cáo con, bây giờ không được yêu đương. Được. Quan hệ của chúng ta có thể tạm thời không công khai không? Tại sao chú nhỏ không cho con yêu đương? Không sao, đều nghe cậu. Chỉ cần được ở bên cậu. Thế nào cũng được. Xin lỗi. Chú nhỏ, lần này con sẽ không nghe chú nữa. Phải nghĩ cách bám lấy đường dây của Phó Tam gia. Đi thôi. Phó Tổng, kết quả điều tra về PKX mà ngài yêu cầu đã có rồi. Cái thằng Bùi Chi Hành này là bạn học cấp 3 của cô Ôn Hinh. Sau đó thi đỗ cùng một trường đại học. Hôn một cái.
À, ăn đi. Đồ hoang dã. Số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang bận. Số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang bận. Vui lòng gọi lại sau. Xin chào, số điện thoại quý khách vừa gọi đang bận. Chú chưa? Ai? Người đâu rồi? À, tiểu thư chuyển vào trường ở rồi ạ. Chuyện từ bao giờ? Ai cho phép? Ngay hôm khai giảng ạ. Tôi nhớ lúc đó tôi đã nhắn tin cho chú. Tam gia, lúc đó không có sóng ạ. Xin lỗi chú, lúc đó không có sóng, tôi không để ý. Này, à, chú Chu, là cháu đây. Xuống lầu ngay, chú đang ở cổng trường cháu. Trong 10 phút mà không thấy mặt cháu, chú sẽ lên tận nơi bắt cháu đấy. Chú nói đi. Thưa ngài, trà gừng đường đỏ đã nấu xong rồi ạ. Tiểu thư ngủ rồi ạ. Cứ để trong bình giữ nhiệt đi, đợi cô ấy tỉnh dậy rồi tính sau. Tam gia biết chiều người quá nhỉ, tương lai phu nhân thật có phúc. Đáng tiếc là vẫn chưa thông suốt. Vẫn đang xoa bụng cho cháu sao? Con nhớ cả ngày đèn đỏ của cháu nữa. Thế thì tốt quá, chỉ vài giây thôi. Trưởng thành là nỗi buồn của sự chia ly. Tôi thấy mình chìm xuống để biết bây giờ. Chẳng có gì ngoài việc tôi bẩn thỉu đặt lên cửa. Cái đó. Cháu đỡ hơn rồi, chú về nghỉ ngơi đi. Đợi cháu ngủ rồi chú sẽ về. Đừng xoa nữa. Xoa nhiều quá, cháu sợ bụng to lên. Đình Đình nói thế, cậu ấy bảo bạn trai cậu ấy thích xoa bụng cậu ấy lắm. Đằng nào cũng sẽ to lên thôi, khi nào thì chuyển về nhà. Ở trường tiện hơn ạ. Chú sẽ để chú đưa đón cháu. Vậy không được đặt giờ giới nghiêm 9 giờ nữa. Tôi cháu có tiết học đến 9 rưỡi. 10 rưỡi, chốt nhé. Dạo này ở Tĩnh Bắc có quen không? Quen à?
Lát nữa muốn ăn gì, cháu chiều hết. Vậy ăn lẩu đi ạ. Được. Vậy cháu về nhà trước đây. Vậy mai gặp nhé. Được rồi, cháu đi đây. Muộn rồi. Cháu phải về nhà thôi. Cảm ơn anh nhé. Chúng ta ở bên nhau lâu thế rồi. Hay là ở lại với anh thêm chút nữa đi. Không được, nhà cháu có giờ giới nghiêm. 10:30 phải có mặt ở nhà. Anh không biết tính cách của chú cháu đâu. Chú ấy độc đoán lắm. Đều là sinh viên đại học cả rồi. Còn cần giờ giới nghiêm sao? Ôi trời. Anh sao anh lại hôn em? Người yêu hôn nhau chẳng phải rất bình thường sao? Xin lỗi anh nhé. Em vẫn chưa chuẩn bị tâm lý. Quen nhau lâu thế rồi. Mà đến hôn một cái cũng không muốn. Được. Vậy đợi khi nào Hi Hi chuẩn bị xong rồi tính. Xe đến rồi, em về nhà đây. Mẹ yên tâm đi. Con sẽ sớm cho mẹ cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhớ anh à? Nhớ anh ở đâu nào? Này, sao em lại gắt camera đi? Em mở lên nhanh đi. Có phải em ngại không? Vậy em mở camera lên đi mà. Để anh ngắm em chút nào. Nhanh lên nào. Xin em đấy, bé ngoan nào. Thế mới đúng chứ. Này, anh bảo này. Phố Ngự Lý chỗ chúng ta có nhiều đồ ăn ngon lắm. Ngày mai anh đưa em đi nhé. Lên. Này, thêm hỏa lực, nhìn vị trí của anh này. Tên Lan Lang Vương đáng ghét, lại giết mình. Đạch. À đúng, đánh con bùa đỏ nhanh lên. Phi 1 giây. Rút lui, nhanh lên, cậu có biết chơi không đấy? Nụ cười của em. Tuyết có thể che phủ em. Sao Đình lại lấy bộ đồ ngủ này? Không được nhìn. Che cái gì? Che cái gì chứ? Nhóc con có gì mà xem. Em không phải nhóc con. Em cũng có chút vốn liếng đấy nhé. Khi nào thì bỏ em ra khỏi danh sách đen? Ngay bây giờ, đi ngay đây. Có vẻ cũng không nhỏ thật. Anh không nói chuyện với em nữa, cúp máy đây. Chị sao thế? Đều tại cậu đấy. Vết hôn này bị Phó Tấn nhìn thấy rồi. Mẹ ơi, có gì đâu mà. Trong mắt họ, cậu chỉ là một đứa trẻ thôi. Nhưng cậu mặc thế này. Rốt cuộc mắt cô ấy có đỏ lên không? Tớ không đỡ nổi cậu đâu. Cậu đừng nói bậy. Đó là Phó Tấn đấy. Anh ta nổi tiếng là quân tử chính trực mà. Không phải như cậu nói đâu. Quân tử chính trực à, cảm ơn nhé. Tớ nói cho cậu biết này, càng là kiểu đàn ông cấm dục thế này. Một khi đã động lòng thì càng đáng sợ hơn đấy. Thôi, Đình, đừng nói chuyện này nữa, cậu thì sao? Kể tớ nghe xem cậu với bạn trai tiến triển đến đâu rồi. Ôi, bọn tớ sớm đã. À, còn cậu thì sao? Cậu và Bùi Chi Hành tiến triển đến đâu rồi? Bọn tớ chỉ mới nắm tay thôi. Không phải chứ, hai người quen nhau lâu thế rồi mà vẫn chỉ nắm tay thôi sao? Anh ta có phải bị yếu không đấy? Yêu đương kiểu thanh đạm thế này chán chết. Chẳng lẽ thật sự là do mình quá bảo thủ sao?
Đủ sói đấy. Chết tiệt. Có phải không? Thật nên yêu đương một chút. Không, tiểu thư ra rồi. Cô bé thật sự lớn rồi. Chi Hành, mối quan hệ của chúng ta tạm thời đừng công khai. Tại sao? Phó Tấn vẫn chưa cho phép em yêu đương. Hi hi, vừa nãy tớ hình như thấy Phó Tấn. Cậu có thể dẫn tớ đi gặp anh ấy không? Cậu tìm anh ấy làm gì? Tớ có chuyện muốn nhờ anh ấy giúp. Giảng viên của tớ gần đây đang làm dự án, chỉ cần vào được đó, nghiên cứu ra kết quả là có tiền. Tớ muốn vào dự án đó, nhưng tớ đã cầu xin anh ấy rất lâu rồi, anh ấy vẫn không chịu đồng ý. Nhưng việc này thì liên quan gì đến Phó Tấn chứ? À, tớ muốn nhờ Phó Tấn giới thiệu giúp. Được không? Cảm ơn cậu. Chi Hành à, chúng ta vẫn còn là sinh viên năm nhất, chưa học được kiến thức chuyên môn gì cả. Nếu không phải là người phù hợp, chú ấy cũng khó mà giới thiệu được. Hơn nữa chuyện của chúng ta vẫn phải giữ bí mật. Tớ vẫn chưa dám đưa cậu đến trước mặt chú ấy. Dự án này của chúng tớ là dành cho sinh viên năm nhất mà, nhưng những người được chọn vào dự án đều là con nhà giàu, để hồ sơ của họ thêm phần bóng bẩy. Nhưng tớ kiếm tiền là để cứu mẹ tớ. Cảm ơn cậu, yên tâm đi, tớ nhất định sẽ học tập thật tốt, tuyệt đối sẽ không phụ lòng chú ấy. Còn về mối quan hệ của chúng ta, giữ bí mật cũng tốt, cậu cứ nói chúng ta là bạn học hoặc bạn bè là được. Được không? Đợi đã, cứu mẹ cậu. Mẹ tớ bị ung thư dạ dày. Hiện tại đã là giai đoạn 3 rồi, mẹ tớ thường xuyên phải đi hóa trị, chúng tớ cần rất nhiều tiền, thật sự là không còn cách nào khác. Vậy ba cậu đâu? Tớ không có ba. Xin lỗi nhé. Tớ sẽ giúp cậu. Cảm ơn cậu, hi hi. Cậu đúng là cứu tinh của tớ. Lần trước người gửi thư tình có phải cũng là cậu ta không? Đúng, cô ấy chính là Bùi Chi Hành. Tiểu thư hình như gần đây đang yêu đương với cậu ta. Hai người đã cùng đi xem phim, đi công viên giải trí, còn cùng nhau ăn cơm quanh trường nữa. Chú nói xem. Con mèo nhỏ vốn nghe lời bỗng nhiên không ngoan nữa. Nên làm thế nào đây?
Phạt. Phải phạt thật nặng. Vì bệnh tình của mẹ Bùi Chi Hành, mình nhất định phải thuyết phục chú. Cháu về rồi à? Vâng, đợi chút ạ. Chú nói cái đó. Cháu có chuyện muốn nhờ chú giúp. Chính là cháu có một người bạn. Giảng viên của bạn ấy có một dự án rất quan trọng, bạn ấy không vào được. Chú có thể giúp giới thiệu một chút không ạ? Cậu ta tên là gì? Bùi Chi Hành ạ. Cháu với cậu ta quan hệ thế nào? Quan hệ gì ạ? Chỉ là bạn học thôi ạ. Bạn học bình thường mà mẹ cậu ấy bị bệnh nặng. Thật sự rất cần số tiền thưởng này, cháu chỉ muốn giúp bạn ấy thôi. Không muốn thì thôi vậy. Mẹ cậu ấy bị bệnh nặng, thật sự rất cần số tiền thưởng này, cháu chỉ muốn giúp bạn ấy thôi. Tại sao nghe cô ấy cầu xin cho người đàn ông đó, mình lại tức giận đến thế? Còn cả dáng vẻ cô ấy ngủ lúc nãy nữa. Sao lại có? Có phải mình thật sự nên tìm một người phụ nữ rồi không? Chi Hành, xin lỗi cậu. Chuyện giới thiệu tớ đã nói với chú rồi. Nhưng chú ấy không chịu đồng ý. Không sao đâu, hi hi. Đều tại tớ làm cậu khó xử rồi. Với thân phận của phó tam gia như vậy, không coi trọng tớ cũng là bình thường. Vì không giới thiệu trực tiếp được, tớ phải đổi cách khác thôi, hay là để tớ nghĩ cách khác nhé. Thật sao? Cảm ơn cậu. Gặp được cậu là điều may mắn nhất trong 18 năm qua của tớ. Xin lỗi, tớ vẫn chưa chuẩn bị tâm lý. Ở bên ngoài tớ thật sự hơi không tự nhiên. Không sao đâu, hi hi. Tớ biết ở trường cậu có thể không thoải mái. Hay là chúng ta đến khách sạn đi. À, tớ đảm bảo tớ chỉ muốn ở bên cậu thêm chút nữa thôi. Nói chuyện thôi, tớ tuyệt đối sẽ không làm chuyện gì quá giới hạn đâu. Tớ chỉ muốn gần cậu hơn một chút thôi. Hai người quen nhau lâu thế rồi, mà vẫn chỉ nắm tay thôi sao? Yêu đương kiểu thanh đạm thế này chán chết. Được. Vậy thứ 6 tuần sau tớ sẽ muộn một chút. Tớ đặt khách sạn xong sẽ nhắn tin cho cậu. Cảm ơn cậu, cảm ơn. Đến rồi, các anh em, đến rồi, Tam ca. Ôi chao, Tam ca, anh nghiêm túc đấy à? Anh 28 tuổi rồi đấy mà vẫn còn mọc mụn tuổi dậy thì sao? Hỏa khí của anh vượng quá nhỉ? Để tôi xem, đây là do rối loạn nội tiết, dục vọng quá thừa thãi rồi. Đại ca, anh mà không hạ phàm sớm, cơ thể sẽ biểu tình đấy. Nào, chơi đi. Chương mục à? Sắp xếp đi, sắp xếp cái gì ạ? Phải sạch sẽ. Vãi thật, Tam ca.
Cuối cùng anh cũng thông suốt rồi. Tam ca, người tìm xong rồi. Tuyệt đối trong trắng. Gửi đến nhà anh hay khách sạn Vân Đỉnh. Tam gia. Em rất sạch sẽ. Em sẽ phục vụ ngài thật tốt. Xin lỗi, Tam gia, em đi ngay đây. Khấu tổng, ngài không sao chứ? Cô ấy đâu? Ở trường đang làm gì? Tiểu thư cô ấy. Đây là thứ tiểu thư đưa cho Bùi Chi Hành chiều nay. Đã bị người của chúng ta chặn lại giữa chừng rồi. Cậu ta dám. Hoàng hậu. Ôn Hinh, cô chỉ có thể là của tôi thôi. Ôn Hinh, em gái, Chi Hành mấy tháng này phục vụ tớ rất tốt đấy. Tớ thật sự nhìn nhầm cậu rồi, Tiểu Hình. Cảm ơn chị. Cảm ơn cậu không sao chứ? Đình Đình, tớ nhớ khách sạn này là của nhà cậu mà. Cậu có thể giúp tớ kiểm tra một thứ được không? Cậu muốn kiểm tra lịch sử thuê phòng của anh ta à? Được thôi, tớ giúp cậu kiểm tra. Đến lúc đó, ở trường cảnh sát, Trình Giản là trợ lý của chú nhỏ. Không thể để anh ta biết chuyện tớ thuê phòng, nếu không anh ta chắc chắn sẽ đánh gãy chân tớ mất. Trợ lý Trình, anh về trước đi. Có Đình Đình ở đây với tớ là được rồi. Ừ, được, vậy hai người chú ý an toàn nhé, có việc gì thì gọi cho tôi. Nói đi. Đuổi Trình Giản đi, cậu muốn làm gì? Tớ muốn cậu giúp tớ kiểm tra camera hành lang tầng 8. Cậu đợi ở đó nhé. Tớ muốn biết tớ đã thuê phòng với ai. Cái gì? Này, nhỏ tiếng thôi. Tớ từng thuê phòng vài lần. Tớ cứ tưởng người hẹn là Bùi Chi Hành. Nhưng anh ta vừa mới nói với tớ, anh ta chỉ mới thuê phòng với tớ 2 lần, cho nên người thuê phòng với tớ là người khác. Tớ muốn biết là ai. Không phải chứ, đến cả người thuê phòng cùng mà cậu cũng không nhớ sao, vì anh ta ngại sao. Nên lần nào cũng tắt đèn. Ôi dào, đừng nói nữa, cậu giúp tớ kiểm tra camera xong rồi nói tiếp đi. À, cậu hỏi đi, được, tớ xử lý ngay đây. Bảo vệ, giúp tôi kiểm tra lịch sử camera chiều thứ 6. Tiểu thư, tất cả camera lúc 12 giờ chiều thứ 6 đều hiển thị màn hình đen. Cái gì? Sao lại thế được? Xem ra người này không đơn giản đâu. Nhưng hi hi, cậu yên tâm, tớ nhất định sẽ giúp cậu lôi hắn ra. Nhưng hi hi, cậu có muốn đến bệnh viện kiểm tra một chút không? Lỡ như chúng ta không có chuyện đó. Vậy hai người thuê phòng. Ngoài bước cuối cùng ra, những việc cần làm đều đã làm rồi. Chú luôn không đồng ý cho mình ở bên Bùi Chi Hành. Bây giờ nếu biết mình chia tay, chắc chắn không tránh khỏi một trận mắng mỏ. Cảm ơn cậu, nếu cậu thấy khó chịu, vậy tớ sẽ cùng cậu say túy lúy. Độc thân tự do, tránh xa lũ cặn bã.
Đình Đình, cậu nói xem, Bùi Chi Hành. Anh ấy rõ ràng đối xử với mình tốt như vậy, tại sao anh ấy còn ngoại tình chứ? Cảm ơn. Vì loại đàn ông cặn bã này không đáng để chết đâu. Đàn ông cặn bã trên thế giới này đều không được chết tử tế. Đúng, đàn ông cặn bã. Cạn ly. Người đẹp bị bạn trai cắm sừng à? Đi với anh được không? Dám cắm sừng mình. Hơn nữa Vương Thạc là cái thứ gì chứ? Cô dám đụng vào tôi thì chết chắc. À, ai đây? Dừng tay lại. Không đi, để tôi đưa cậu ấy về trước. Em đến rồi à? Bùi Chi Hành, đồ cặn bã. Tại sao anh lại ngoại tình? Tại sao chứ? Em nhìn cho kỹ xem rốt cuộc anh là ai. Ván cờ tàn. Có phải thấy anh không thể nói cho em biết không? Em không vui à? Em không nghe lời chú. Ở bên anh ta, kết quả là bây giờ anh ta ngoại tình rồi. Có phải chú thấy em? Thấy em tự làm tự chịu không? Tại sao chú thấy em ngốc thế? Đúng vậy. Nếu em còn không chia tay với cậu ta, không chừng chú có thể làm ra chuyện gì đó với cậu ta đấy. Không được. Em muốn tắm, ngoan nào. Đợi ngày mai tỉnh táo rồi tắm. Chu đã xin nghỉ về nhà rồi. Không có ai phục vụ em đâu. Em không cần người khác phục vụ. Em tự tắm được mà. Không tin chú nhìn xem. Em làm được mà. Em khó chịu quá. Nóng quá. Hức hức hức. Em là ai? Em là... Không. Được. Bình tĩnh. Anh ta còn cười em. Như vậy em sẽ tận hưởng anh ấy. Không, không nhất định là mơ. Nhưng làm sao mình lại quay lại giường được nhỉ? À, tối qua là ai giúp mình tắm vậy? Chu à? Chu chẳng phải xin nghỉ rồi sao? À, sáng nay mới đi ạ. Mình thật sự say quá rồi. Đến ngay đây. A Tấn, lâu rồi không gặp. Ly Tử Kiệt, cậu về nước rồi à? Kỳ càng ngày càng xinh đẹp rồi. Đi nhanh lên, nhanh lên. Đây.
Nghe nói chị Lê Tử hồi nhỏ từng được đính hôn với cha anh. Lần này chị ấy về nước, chuyện hôn nhân của anh có hy vọng rồi. Chị Lê Tử, lần này chị về nước định ở lại bao lâu? Nếu có thể, chắc là sẽ không đi nữa đâu. Có hy vọng rồi. Xem ra chị Lê Tử về là vì anh Phó đấy. Anh Phó, chị Lê Tử vừa mới về nước. Anh có muốn đi đón gió cho chị ấy không? Đón gió thì thôi đi. Nhưng tối nay có một buổi đấu giá từ thiện. Anh Tấn, em muốn mời anh làm bạn đồng hành. Không biết anh có rảnh không? Rảnh không? Rảnh không? Anh ấy thích nhất mấy dịp này. Chị Lê Tử, chị nhất định phải đưa anh ấy đi cùng, để anh ấy mở mang tầm mắt. À không, là để anh ấy giải tỏa tâm trạng. Em muốn anh đi à? Tất nhiên rồi, anh suốt ngày làm việc chán lắm, nên đi hẹn hò với mỹ nhân như chị Lê Tử mới đúng. Đi tham gia mấy hoạt động gì đó. Được thôi. Đã hiểu chuyện như vậy. Vậy em cũng đi cùng đi. Em không đi đâu. Tối nay em có việc, bắt buộc phải đi. Cuối cùng cũng đẩy được cha cho chị Lê Tử, hy vọng họ thành đôi. Thế thì chú ba sẽ không cảm giảm mình nữa, hơn nữa hôm nay là thứ Sáu. Người đó hôm nay còn đến khách sạn không nhỉ? Mình nhất định phải làm rõ hắn ta là ai. Hi hi. Có chuyện gì sao? Hi hi. Em không hề thật lòng ở bên Phó Tấn Diệu. Không phải, anh ấy dùng tiền viện phí của mẹ em để uy hiếp em cũng là bất đắc dĩ thôi. Người em yêu luôn là anh mà. Anh Tấn, em hứa với anh, sau này em nhất định sẽ cắt đứt với hắn. Anh tha thứ cho em lần này được không? Chẳng phải em nói anh tẻ nhạt, vô vị sao? Không bằng Phó Tấn Diệu à? Sao lại cắt đứt với hắn? Em nỡ sao? Nếu không phải vì những thứ hắn cho em căn bản không thèm nhìn hắn ta còn không bằng một ngón tay của anh. Em chỉ yêu mình anh tha thứ cho em lần này được không? Em thật sự rất yêu anh. Anh cũng yêu em mà, đúng không? Em coi anh là bãi rác à? Phó Tấn, người trưởng thành phải chịu trách nhiệm với lựa chọn của mình. Lâm Thế Hiền, rõ ràng cô đã chọn cái có lợi nhất rồi. Còn tự làm nhục mình làm gì? Vâng. Thế này. Xem ra không đến rồi. Tại sao? Chẳng lẽ anh ấy đã biết mình chia tay với Bùi Chi Hành rồi? Còn biết đường về à? Anh vẫn chưa ngủ à? Muộn rồi. Anh ấy không giận vì mình cho leo cây đấy chứ? Đưa tay ra đây. Làm gì ạ? Thử cái vòng tay đấu giá được hôm nay xem. Đẹp quá đi. Gu thẩm mỹ của anh ngày càng tốt nha. Thích là được, thích thì đeo vào đi. Không được tháo ra, nghe chưa? Anh sắp có muốn ra ngoài chơi không? Dẫn theo Hi Hi nữa. Con bé vừa chia tay, đi giải tỏa tâm trạng là vừa. Được thôi, anh cũng đang chán đây. Vậy cứ quyết định thế nhé. Anh Tấn, em gửi thời gian địa điểm cho anh. Vừa hay có thể để chị Lê Tử bồi đáp tình cảm với anh Phó. Ồ, đây chẳng phải Ôn Hinh sao? Sao vừa chia tay đã có tâm trạng đi nghỉ dưỡng thế này? Chị, lâu rồi không gặp. Xin lỗi nhé.
Tôi không có em gái. Sao thế? Đây là leo lên cành cao rồi không biết mình họ gì nữa à? Cô nói xem, cô ta không tưởng mình là người nhà họ Phó thật đấy chứ? Tiểu Hinh. À, lâu rồi không gặp. Càng ngày càng xinh đẹp rồi nha. Có muốn anh trai tối nay hầu hạ em không? Phó Tấn Diệu. Đôi mắt của anh không cần nữa à? Tôi có thể móc nó ra bất cứ lúc nào đấy. Không, không, anh chỉ đùa chút thôi mà. Cút đi. Đây chính là Phó Tam gia sao? Nếu người được đưa vào nhà họ Phó là mình, liệu sự cưng chiều này có phải là của mình không? Anh Tấn. Các người lại đến trước tôi à? Chị Lê Tử. Sao chị lại đến đây? Em nhớ chị quá. Đây chẳng phải là chiếc vòng tay tượng trưng cho tình yêu vĩnh cửu mà anh Tấn đã đấu giá được hôm qua sao? Anh ấy đấu giá không phải để tặng mình sao? Chẳng lẽ người anh ấy thích lại là Ôn Hinh? Mau qua đây đi, phòng đặt xong rồi, đi thôi. Ái chà, người ta biết rồi mà. Về nhà sẽ thỏa mãn anh. Cô đều nghe thấy cả rồi chứ. Bạn trai cũ của cô đấy. Giờ anh ấy yêu tôi chết đi được. À, anh ấy còn nhắc đến cô nữa đấy, nói cô như khúc gỗ vậy. Anh ấy nhắc đến cô là thấy buồn nôn rồi. Ồ, vậy sao? Cô không thật lòng ở bên Phó Tấn Diệu, trong lòng tôi căn bản không thèm nhìn hắn còn không bằng một ngón tay của anh. Tôi chỉ yêu mình anh. Rốt cuộc là thế nào? Sao không nghe ra à? Bùi Chi Hành nói, cô còn không bằng một ngón tay của tôi đấy. Ồ, nhưng cô yên tâm nhé, tôi ở đây không thu gom rác nên tôi sẽ không nói với cô đâu. Cô tin cô cái này. Tiểu Ôn Hinh, lâu rồi không gặp, càng ngày càng xinh đẹp rồi. Ôn Hinh, đây là do cô tự chuốc lấy. Không cần cô. Chị vào đây có thể gõ cửa không? Chị muốn dọa chết em à? Chị còn không mau cút đi không phải? Chị cứ phá hỏng chuyện tốt của em là sao? Có phải chị đặc biệt hứng thú với con tiện nhân Ôn Hinh đó không? Anh muốn, đương nhiên là muốn. Anh không thấy bây giờ cô nàng đó trông ngon thế nào à? Vấn đề là bây giờ chú ba cứ chạy sang chỗ tôi. Này, vừa nãy không phải anh không thấy, tôi chỉ nhìn cô ta thêm 2 cái thôi, chú ba đã muốn móc mắt tôi rồi. Nếu tôi thực sự động vào cô ta, chú ba sẽ giết tôi mất. Không, tôi nói anh có phải ngốc không? Anh cứ nói cô ta quyến rũ anh không phải là được rồi sao? Thế chú ba còn vì cô ta mà động đến anh sao? Anh là nhị thiếu gia nhà họ Phó đấy. Này, chú ba người đó trong mắt không có chút tình thân nào đâu. Ông ấy còn bẻ gãy chân cha chúng ta, huống chi là tôi. Tôi còn chưa ngủ. Ông ấy đã phế tôi rồi, không phải, tôi nói anh Phó Tấn Giao, sao lại có người em trai hèn nhát như anh chứ? Này, Giao Giao, là ly nước của nhỏ anh uống phải không? Anh lấy được thẻ phòng ở đâu vậy? Tất nhiên rồi, đợi đấy, tôi gửi qua cho anh. Nghe thấy rồi chứ, em gái của Ôn Hinh, Ôn Sở Viện. Cô ta một lòng muốn làm thím nhỏ của chúng ta đấy. Nhưng tối nay chú ba bị bỏ thuốc. Ông ấy rất bận. Ông ấy không rảnh để ý đến cô đâu. Thế thì tốt quá, còn cái này thì sao? Là phương án dự phòng của Ôn Hinh. Tối nay chính là cơ hội tốt nhất của cô. Chỉ cần cô gạo nấu thành công, sau đó lại chụp vài tấm ảnh và video, thì dù sau này chú ba có biết, vì danh tiếng nhà họ Phó, cũng chỉ có thể để cô lấy cái loại giày rách đó thôi. Đến lúc đó cô không phải muốn làm gì thì làm sao? Vẫn là anh cao tay. Cô cứ đợi xem kịch hay đi. Vậy xem cô đấy nhé. Ôn Hinh, tôi xem sau này cô còn kiêu ngạo trước mặt tôi thế nào. Vào đi. Thuốc có tác dụng chưa? Yên tâm đi. Thuốc đó, 1 phút là có tác dụng rồi. Hôm nay nếu lên được giường của chú ba, thì sau này cô chính là nữ chủ nhân nhà họ Phó chúng ta, thím nhỏ của chúng ta rồi. Yên tâm đi, giao cho tôi.
Hôm nay có người bỏ thuốc tôi. Khó chịu quá. Để tôi giúp anh nhé. Tôi thích anh lắm. Có. Không được. Nếu để ông ấy ra khỏi cửa, tôi sẽ không còn cơ hội nào nữa. Thuốc tôi khó chịu quá. Để tôi giúp anh. Anh bị bỏ thuốc à? Để tôi giúp anh. Chồng ơi. Tôi không cần gì cả. Đừng chạm vào tôi, ghê tởm. Đó là phòng của Ôn Hinh. Phó Tấn Diệu muốn làm gì? Phải là... Ôn Hinh, xin lỗi. Tôi thật sự rất yêu anh Tấn. Anh Tấn, anh sao thế? Lão Đường, anh bị người ta bỏ thuốc rồi, cút. Đến chỗ tôi đi, tôi có thể giúp anh cút. Vương gia, sự xuất hiện của anh. Nếu anh dám động vào Ôn Hinh, ông ấy nhất định sẽ không tha cho anh đâu. Tôi hiểu chuyện, khách sạn này có thể. Dù chú ba lúc này đang ở ngoài cửa. Anh tin không, ông ấy đến nửa chữ cũng không nghe thấy đâu. Cảm ơn. Tôi khó chịu quá. Anh Tấn, cô yêu ông ấy đến thế sao? Đã đến mức này rồi còn đang nghĩ cho ông ấy. Ái chà. Chú ba sao thế ạ? Thế này, để tôi giúp anh á. Đừng lại đây. Phó Tấn Diệu nhất định sẽ nói cho cả thế giới biết. Ông ấy nhất định sẽ không tha cho anh đâu. Chú ba, là người này quyến rũ con, là hắn uy hiếp, lừa con đến đây. Tôi chết mất. Tôi muốn nói, tôi mới là cháu ruột của chú mà. Mày tính là cái gì? Mày cũng đòi so sánh với cô ấy. Mày cũng giống như cha mày vậy. Đều là loại tạp nham. Mày muốn trải nghiệm kết cục của cha mày năm đó à? Cốt. Nghe người ta nói, chân của cha là bị chú ba dùng gậy đánh gãy từng chút một. Chẳng lẽ 5 năm trước cha cũng muốn làm chuyện đó với Ôn Hình? Cha. Cha không sao chứ? Ta không sao. Xem ra tác dụng của thuốc vẫn chưa qua, đợi ông ấy tỉnh lại đi. Ông ấy nhất định sẽ không tha cho mình. Để tôi chết đi. Ôn Hình là của tôi. Mình muốn chơi thế nào thì chơi thế đó. Đi chết đi, chú ba. Cẩn thận. Phó Tấn, mày. Chú ba, chú nghe con nói này. Con biết sai rồi, con thật sự biết sai rồi. Chú ba, chú. Chân của con. Ta đang nghĩ, nếu mày không muốn đôi mắt của mày, vậy ta sẽ thành toàn cho mày. Cái này.
Đừng sợ, có anh ở đây. Phu quân, anh không sao chứ? Không sao. Nhưng trông anh rất không ổn. Đừng lo lắng. Anh ba, giờ phải làm sao? Báo cảnh sát đi, báo cảnh sát, anh chọc mù mắt nó rồi. Sẽ có ảnh hưởng gì không? Dám động vào Ôn Hinh, tôi thể sẽ giết nó. Báo cảnh sát có hậu quả gì không? Tôi sẽ chịu trách nhiệm. Đi dọn dẹp sạch sẽ căn phòng cho Hi Hi. Phó Tấn, đi theo tôi. Phó Tấn. Cái loại xúc sinh này tôi gặp nó lần nào đánh lần đó. Này. Không phải, anh ba, sao anh còn trúng thuốc tình dược vậy? Vừa nãy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Gấp quá. Ai đi chơi mà mang theo thuốc giải chứ? Để tôi xem. Anh ba. Thuốc này của anh mạnh thật đấy. Không tìm một người phụ nữ giải quyết rất khó mà trụ đến bệnh viện. Phó Tấn. Phó Tấn, anh không sao chứ? Anh về nghỉ ngơi trước đi, lát nữa em lại đến tìm anh. Không phải, nhưng mà... Nóng quá. Anh bị sốt à? Anh không sao. Em mau về nghỉ ngơi đi. Nhưng em lo cho anh mà, anh nhìn xem, anh đổ nhiều mồ hôi quá, có cảm thấy chỗ nào không thoải mái không? Sao người anh nóng thế này? Có cần chúng ta đến bệnh viện ngay không? Xong rồi, anh ba không kiểm soát được nữa, lần này Ôn Hinh xong đời rồi. Anh không sao chứ? Không được. Làm thế sẽ dọa đứa nhỏ khóc mất, phải từ từ thôi. Tôi bị người ta bỏ thuốc rồi. Vậy anh ấy bây giờ? Biết thế vừa nãy đã về nghỉ ngơi rồi. Em buông anh ra trước đã. Hay là em đi tìm chị Lê Tử, chị ấy chắc chắn sẵn lòng giúp anh. Cảm ơn, tôi không cần, đừng đi. Cảm ơn. Em giúp anh được không? Tôi. Được không? Tôi. Hi hi, em giúp anh được không? Anh đối với em không tốt sao? Em không phải. Trời ơi, sao anh ấy có thể nói ra những lời hồ đồ này chứ? Tôi là anh ấy. Không có miệng. Anh ấy đáng sợ quá. Tiểu Ôn Hinh, em phải biết, dù là lúc nào, anh cũng sẽ không làm hại em đâu. Chú ba nghiêm túc đấy. Đã khó chịu thế này rồi, vì Ôn Hinh mà vẫn có thể tự kiềm chế, nhưng em phải làm sao đây? Em cũng thật sự rất yêu anh ấy. Nhanh, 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 xe cứu thương đến rồi. Anh ba. Loại thuốc này không giải quyết là không được đâu, sẽ có hậu quả gì? Chỉ sợ là phế luôn đấy. Mẹ kiếp, anh ba còn chưa khai trai đâu. Nếu phế rồi thì thà đừng làm người nữa. À đúng rồi, camera giám sát kiểm tra chưa? Rốt cuộc là ai bỏ thuốc? Camera bị người ta phá hỏng rồi, chắc là sớm đã có người. Khách sạn nghỉ dưỡng này là anh mở mà. Chẳng lẽ là anh muốn ngủ? Anh ba chúng ta cũng không cần làm loại chuyện này. Khương Mạt, anh nói chuyện phải có bằng chứng. Này, đi thôi, hai người đừng cãi nhau nữa, mau đến trung tâm đi. Anh để tôi. Anh ba, em sai rồi. Mau, mau đưa đến bệnh viện. Sao lại thế này? Anh ấy sẽ không sao chứ?
Em tỉnh rồi à? Em cảm thấy thế nào? Anh... Đừng khóc mà. Khóc thành mèo nhỏ thì không đẹp đâu. Anh ba, tôi nói anh vì giữ thân như ngọc, mà gây ra động tĩnh lớn thế này. Cút. Anh Tấn, để em ở lại chăm sóc anh nhé. Tiểu Hy chắc cũng mệt rồi. Hay là để cậu ấy về nghỉ ngơi trước đi không cần. Em vẫn nên ở lại chăm sóc một chút, vậy thì Hi Hi ở lại, các người về trước đi. Được, có Tiểu Ôn Hinh chăm sóc anh, vậy chúng tôi về trước đây. Nhưng mà cái gì cơ, căn phòng đó là anh đặt. Không cần cho một lời giải thích sao? Tôi đã nói rồi, chuyện này không liên quan đến tôi sẽ điều tra rõ ràng. Này, đi thôi, đi thôi, đi thôi. Cái đó, tôi ngủ sofa. Anh có cần gì thì gọi tôi. Anh làm gì đấy? Đắp chăn cho em thôi. Không cần, anh là bệnh nhân, chăm sóc tốt cho bản thân đi, mau nghỉ ngơi đi. Tôi không sao. Cái đó. Những lời anh nói ở khách sạn hôm nay, tôi biết là vì anh bị bỏ thuốc, nên thần trí không tỉnh táo mới nói vậy. Tôi không để trong lòng đâu, anh yên tâm, tôi sẽ không nghĩ nhiều. Ôn Hy, em cứ muốn trốn tránh anh như vậy sao? Tùy anh. Sao cảm giác anh ấy giận rồi nhỉ? Cảm ơn, em giúp anh được không? Á, anh, sao anh vẫn chưa ngủ, không ngủ được? Anh nói ở khách sạn là trước đây từng phế chân Phó Nhị gia. Có phải vì hắn làm chuyện giống như Phó Tấn Diệu không? Có phải đã nhìn thấy? Năm đó tôi nhìn thấy hắn vào phòng em. Em cẩn thận chút đi. Anh sẽ yêu thương em thật tốt. Vương Ngạn Xuyên, anh đừng lại đây. Ôm lấy tôi một gậy. Một gậy đánh gãy chân hắn. Vậy nên, anh là vì em. Cũng không hẳn là vì. Lúc đó tôi vừa nắm quyền. Hắn còn khắp nơi gây khó dễ cho tôi. Tôi sớm đã muốn động đến hắn rồi. Cảm ơn anh. Ngủ sớm đi. Cô bé hay khóc. Này, cậu là đồ béo ú à? Cậu cũng về nước rồi à? Đúng vậy, thằng nhóc này vừa về đã hỏi thăm tôi. Không phải tôi vội vàng đưa cậu ấy đến gặp cậu sao? Vậy hai người nói chuyện đi, tôi đi xem anh Tấn. Cuối cùng cũng gặp được cậu. Nghe chị tôi nói hôm qua hai người xảy ra chuyện. Cậu không sao chứ? Tôi không sao. Anh Tấn à, nghe nói cô ấy bị thương à? Vết thương ngoài da, không phải đang chuẩn bị xuất viện sao?
Thế thì tốt, vậy tối nay chúng ta cùng đi ăn, vừa hay lâu rồi không gặp. Được thôi. Cậu là ai? Anh Tấn, đây là Bình An, em trai tôi, anh không nhớ à? Không ấn tượng. Cậu ấy là đầu béo ú đấy, cậu ấy trước đây thường đến nhà chúng ta chơi mà, anh quên không sao cả. Cô bé hay khóc, anh Tấn quý nhân hay quên. Anh ấy không nhớ tôi là bình thường. Cô bé hay khóc. Hai người rất thân sao? Rất thân. Chúng ta trước đây không phải muốn làm thủ tục xuất viện sao, còn không mau đi. Vậy lần sau chúng ta hẹn nhé. Lần sau gặp nhé, cô bé hay khóc. Người tôi đã đưa cậu đi gặp rồi, có theo đuổi được không thì tùy vào cậu đấy. Yên tâm đi, chị gái, đó là chuyện của cậu, cậu phải nỗ lực mới được. Nói mới thấy, bao nhiêu năm trôi qua rồi, anh phó này trông sao vẫn lạnh lùng thế nhỉ? Nhưng trông có vẻ anh ấy đối với cô bé hay khóc khá tốt. Xem ra Ôn Hinh chắc vẫn chưa biết tâm tư của anh Tấn đối với cô ấy, nếu Bình An có thể theo đuổi được cô ấy thì còn gì tốt hơn nữa, đi thôi. Này, Đình An à, cái camera giám sát đó sửa xong chưa? Camera đều được mã hóa cao cấp, không dễ bẻ khóa đâu, nhưng cậu yên tâm, tôi đã tìm được hacker hàng đầu, nhất định có thể giúp cậu điều tra ra, được rồi. Tôi cứ cảm giác người đó ở rất gần tôi. Cậu có manh mối gì không? Tuần trước tôi đến, người đó không đến, nên tôi nghi ngờ hắn chắc là biết tôi chia tay với Bùi Chi Hành. Hơn nữa nếu là người lạ, chắc là không biết đâu. Cậu yên tâm, bên tôi có tin tức, nhất định sẽ thông báo cho cậu ngay được. Tam gia, phía cảnh sát hỏi ông, chuyện của Phó Tấn Diệu có chấp nhận hòa giải không? Cậu đi nói với họ, cư xử theo đúng pháp luật vâng. Anh Tấn, em có chuyện muốn nói với anh. Nói đi, anh điều tra ra rồi, người bỏ thuốc em đêm đó là Ôn Sở Viện. Ôn Sở Viện, không sai. Tuy cô ta làm rất kín kẽ, nhưng vẫn để anh tìm ra manh mối. Không, người của chúng ta cũng điều tra ra rồi, Ôn Sở Viện mấy ngày nay đi lại rất gần với Phó Tấn Giao. Được. Rất tốt. Đi mang người của chúng đến đây. Vâng. Á, chị cứu em. Em bị oan mà. Em thật sự không bỏ thuốc, camera đều quay lại được rồi, cô còn muốn chối à? Không phải em làm. Là cha ạ. Là ông ấy sai con làm. Ông ấy nói chỉ cần con leo lên giường của Phú Thứ, sau này nhà họ Phú là của chúng ta. Anh thấy Hoạt Tính có những gì? Còn vu khống người khác. Một lòng, tự em không chính được có tốt không? Anh nói bậy. Chìa khóa là anh đưa em, số phòng của chú Phó cũng là anh nói cho em. Im đi, đủ rồi. Trần Kiệt, Ôn Sở Nguyên bỏ thuốc đưa đến khu Thanh, không tin đồn xúi giục đồng tội. Cái này, tôi nói rồi. Không phải anh chỉ trước. Anh không thể đối xử với cha tôi như vậy. Không lên được. Đây là muốn làm gì? Tân Giao, nó vẫn còn là trẻ con, dù có phạm lỗi lầm, dạy dỗ một chút là được, sao có thể để nó vào đồn cảnh sát? Cha phải cứu con, hồi nhỏ nó điên rồi, nó lại vì thiên vị. Nó hủy hoại con rồi, bảo bối, đứa trẻ suýt hại chết chú nhỏ. Con suýt hủy hoại con, im đi, có phần mày nói sao? Nhưng mẹ ơi! Anh hai, bây giờ là xã hội pháp trị. Phạm lỗi đương nhiên phải chịu phạt. Thế Phương Du thì sao? Anh cũng muốn để nó ngồi tù. Nó là con trai của nhà chúng ta. Hiếp dâm chưa thành, giết người chưa thành, nó không ngồi tù, anh ngồi. Cô tình muốn nhà họ Phó tuyệt tự phải không? Đừng quên tôi là anh hai của cậu. Anh hai. 5 năm trước chân cậu gãy thế nào? Chẳng lẽ cậu quên rồi sao? Phòng Du nhất định phải ngồi tù, Phục Hưng phải lập nước sở, chú Vĩnh Hằng. Bảo bối làm sao đây ông? Đây là giới hạn cuối cùng của tôi. Quên rồi. Em muốn gì? Đồ hỗn láo, phải đưa Tạ Giao ra nước ngoài, còn phải để Phương Du ngồi tù.
Trong mắt cậu còn có nhà họ Phó không? Phạm lỗi phải chịu phạt. Đây là quy củ nhà họ Phó, cũng là lời dạy của cha từ nhỏ. Đó là cháu gái ruột của cậu. Vì một người ngoài, cậu muốn nhà này tan nát sao? Không phải người ngoài. Anh ba, đây cũng là cậu. Cậu nhất quyết muốn tức chết tôi. Nếu hôm nay cha gọi con đến chỉ để nói chuyện này, thì xin phép con. Cậu đi ngay đi. Bước ra khỏi cửa này, thì đừng nhận tôi là cha. Tùy cha thôi. Khoan đã. Ôn Tâm, con ở lại một chút. Bà có chuyện muốn nói với con. Vâng, vậy con đưa chú Chu xuống dưới. Ôn Tâm, con cũng thấy rồi đấy. A Tĩnh, vì con, đến người nhà cũng không nhận. Nếu con còn chút lương tâm, thì nên biết phải làm gì. Bà ơi, đó là một chuyện, không phải lỗi của cha. Bà biết A Tấn cưng con, nhưng có vài quy củ không thể phá. Con cũng lớn rồi, cứ ở mãi chỗ A Tấn, đồn ra ngoài tiếng xấu không hay. Vâng, bà ơi, con cũng vì tốt cho Tây Tây. Bây giờ bên ngoài lời đồn nhiều lắm, ảnh hưởng đến Tây Tây rất lớn. Con đã nhờ người sắp xếp một căn hộ gần trường cho nó. Môi trường tốt, gần trường. Con à, sớm dọn qua đó đi. E rằng đây là ý của chị Lê Tử. Thôi, cũng không muốn làm phiền họ. Vâng, bà ơi. Con nghe lời bà. Chào bà, tụi con đi trước. Chào, cô bé mít ướt, sao anh lại đến đây? Là đến đón chị Lê Tử phải không? Ôi, nó còn nhớ đến chị này sao? Rõ ràng là đến tìm em. Tân Tân, lần trước đã hẹn đi ăn cùng nhau. Em không được thả bồ câu đâu. Nó không mời tôi, hai đứa đi đi. Được, lát tôi nói với chú Trung một tiếng, lát tôi tự về. Lên xe đi. Chào chị, chào chị. Chà, hôm nay ăn đã thật. Này, mai em không học đúng không? Tôi mới về. Có rảnh dẫn tôi đi dạo không? Anh không cần đi làm à? Cảm giác như thất nghiệp, rảnh hơn cả tôi. Đương nhiên phải đi làm rồi, nhưng nếu đi cùng em, lúc nào tôi cũng rảnh. Không phải muốn tán tỉnh tôi đây chứ? Ôn Tâm vừa chia tay gần đây, chắc chưa muốn bắt đầu mối quan hệ mới. Vẫn đợi anh đấy. Trời, anh điên hay tôi điên? Anh là anh em của tôi mà, vậy còn tạm được, tôi đi đây. Tạm biệt. Đứng lại. Sao thế, mấy giờ rồi? Tôi 10 giờ 30 phút đã xuống dưới lầu rồi, chỉ là chưa lên thôi, là thằng bé Mập Thiên An đó. Chúng ta đã nói trước rồi, nó về thì chúng ta cùng ăn một bữa. Cô ấy gọi tên đàn ông khác mà tự nhiên thế. Em không có đàn ông khác thì không được à? Không hiểu anh có ý gì. Anh ấy là bạn tôi, chỉ thế thôi. Chỉ vì tôi yêu một thằng đều, tôi không thể có bạn khác giới sao? Phải. Tôi không cho phép, tránh xa anh ta ra. Anh nghe thấy chưa? Anh ta có ý gì? Anh ấy không cho tôi kết bạn à? Tôi bảo em tránh xa anh ta ra, em nghe thấy chưa? Hi hi. Sao họ đều được em để ý? Em không thể nhìn tôi sao? Tôi về ngủ đây. Này! Anh làm gì đấy? Anh bắt nạt tôi. Rốt cuộc ai bắt nạt ai? Không còn sớm nữa, tôi phải ngủ. Khó Tấn,
Anh đúng là hèn nhát. Lẽ nào anh lại để cô ấy đến với đàn ông khác lần nữa? Cha có ý gì vậy? Muốn hôn tôi à? Ông ấy không cho tôi chơi với Lâm Đình An. Chẳng lẽ vì... Không thể nào, không thể là tên phó tặc đó được. Em đi đâu? Tôi muốn dọn ra ngoài. Là vì tối qua tôi cắn anh sao? Không, tôi chỉ thấy mình lớn rồi, cần tự lập. Cảm ơn anh đã chăm sóc suốt những năm qua. Sau này có năng lực, tôi sẽ báo đáp anh. Em đang vạch rõ ranh giới với tôi. Không, tôi không có. Thế sao em muốn dọn ra ngoài? Là bà nói tôi ở đây sẽ ảnh hưởng anh yêu đương. Ảnh hưởng anh đưa gái về nhà. Ai nói cũng vô ích. Chu Chu, mang hành lý của nó lên. Tôi chỉ muốn dọn ra ngoài thôi. Em không cần sợ bất kỳ ai, cũng không cần quan tâm lời ai nói. Đây là nhà em, không ai có thể bắt em dọn đi. Không, tôi không thể buông thả trái tim mình nữa. Cứ thế này sẽ xảy ra chuyện. Tôi tự muốn dọn ra ngoài. Nói lại lần nữa. Tôi nói tôi tự muốn dọn ra ngoài. Ca, là chê tôi quản nhiều. Nói đi. Xin lỗi, tôi chịu đủ rồi. Tôi chỉ muốn dọn ra ngoài. Suốt những năm qua anh quản tôi đủ thứ, họp lớp anh cũng quản. Nguyện vọng thi đại học anh tự ý sửa. Đến cả tôi muốn ra nước ngoài, anh cũng nhất quyết giam tôi ở Kinh Bắc. Giam bên cạnh anh. Tôi thực sự chịu đủ rồi, tôi chỉ muốn dọn ra ngoài thì sao, em thử đi. Hôm nay em dọn ra được, tôi theo họ em. Cô chủ, ông chủ dặn 2 ngày nay cô không được ra ngoài. Chu Chu, tránh ra, đừng để tôi khó xử. Thưa ông. Cô ấy chưa ăn, cô chủ cả ngày chưa ăn gì. Đây là định tuyệt thực với tôi. Dậy ăn cơm. Không ăn. Đều vào. Khó tổng. Nếu các người nấu món cô chủ không thích, thì giữ các người cũng vô ích. Sáng mai thanh toán hết lương cho các người. Sau này không cần. Phó tổng, xin ông cho chúng tôi cơ hội. Chúng tôi đều nhờ công việc này nuôi gia đình. Phó tổng, cô chủ, xin cô ăn một miếng đi, ăn một miếng, xin cô đấy, xin cô đấy. Anh rể, anh hèn hạ. Lấy người khác uy hiếp tôi tính gì là bản lĩnh, có hiệu quả là được, không cần biết. Xin cô ăn một miếng đi, xin cô, ăn một miếng đi. Tôi ăn. Phó Tấn có bệnh sạch sẽ nặng. Ai bảo anh ép tôi ăn? À, trượt tay. Ôn Tây sao thế? Không phải anh bảo tôi ăn sao? Tôi ăn trên giường thì sao? Được được được. Ăn từ từ thôi. Cảm ơn anh, không cần sợ bất kỳ ai, cũng không cần quan tâm lời ai nói. Đây là nhà em, không ai có thể bắt em dọn đi.
Alo, bà ơi, Tân Tân hôm nay không phải dọn ra ngoài sao? Giám đốc Dương nói con chưa qua nhận phòng. Gặp vấn đề gì sao? Con đã thu dọn đồ đạc xong rồi. Nhưng Phó Tấn không cho con đi. Con nói chuyện tử tế với nó. Nó là người mềm không cứng. Vì hạnh phúc của chú nhỏ con. Tây Tây à, con nhất định phải dọn ra ngoài. Vâng. Nó sớm muộn cũng phải yêu đương. Con ở đây sẽ vướng víu. Vẫn nên nói chuyện tử tế với nó. Khó Tấn. Không có ở đây. Chà. Vẫn đợi vậy. Đây không phải tờ giấy tôi viết cho Bùi Chi Hành sao? Sao lại ở đây? Chẳng lẽ hôm đó đến khách sạn là anh ta? Là anh ta. Thực sự là anh ta. Người trong bóng tối hôn tôi, ôm tôi. Lại là cha. Anh ta lại có ý đồ với tôi. Tây Tây. Sao mặt tái thế? Có khó chịu không? Tôi không sao. Anh ta thấy rồi. Phi Lai Im Sinkin. In Da Won Ui. Trong tâm hồn tôi là chàng hạt của Phó Tấn. In Mi Phâu. Segot Lego. Anh chưa ngủ sao? Anh ta gọi tôi thế là muốn vạch rõ ranh giới sao? Em không có gì muốn nói với tôi sao? Anh ta sợ dính dáng đến tôi thế sao? Em không nói. Là mặc nhiên đồng ý giữ quan hệ hôn nhau với tôi. Tại sao? Sao anh ta lại phải vạch trần mối quan hệ này? Người đó là anh. Tại sao? Tại sao phải tốn công thay đổi? Ai lừa tôi trước? Tại sao? Em chẳng phải đã thấy rồi sao? Tôi có thể coi như không có chuyện gì. Cái gì gọi là coi như không có chuyện gì? Chúng ta hôn nhau nhiều lần rồi, anh lại muốn coi như không có chuyện gì. Thế nếu lên giường thì sao? Em nói gì? Tôi nói nếu chúng ta lên giường, anh cũng muốn coi như không có chuyện gì. Đồ vô sỉ. Tôi còn có thể vô sỉ hơn. Anh buông cô ấy ra. Quách Tĩnh, anh giúp chưa? Anh quên chúng ta là quan hệ gì sao? Sao anh có thể làm chuyện như vậy? Chúng ta có quan hệ gì? Tại sao chúng ta không thể làm vậy? Tây Tây, anh thích em. Anh thích em từ lâu rồi. Em nói em không muốn nghe. Em không muốn anh. Em muốn yên tĩnh một mình. Em không muốn anh. Em không muốn nghe.
Tại sao? Sao lại thành ra thế này? Lại thực sự là anh ta. Sau này không cho anh ta đến nữa. Chúc mừng sinh nhật cô bé. Sao anh ta nhớ ngày của tôi? Hôm nay đấu giá được. Đeo lên thì không được tháo. Được. Vậy anh ta bắt đầu từ khi nào? Nhưng nếu cha mẹ biết thì sao? Chắc chắn sẽ đuổi tôi ra ngoài. Nhưng tôi khó khăn lắm mới. Khó khăn lắm mới có nhà. Làm sao đây? Hì hì. Tôi phải làm gì với em đây? Buông tay. Tôi không thể. Tôi đi. Cái thằng điên đó. Nó dám hủy mắt tôi. Tôi phải giết nó. Tôi nhất định phải giết nó. Giết nó có ích gì? Chà, bây giờ chú nhỏ toàn nghe lén. Đưa tôi ra nước ngoài. Nó nói mai nó sai người áp giải tôi đi. Tôi không muốn ra nước ngoài. Cha nghĩ cách đi. Tôi thực sự không muốn. Em trai trông thế nào? Vì cha đã nhất quyết không cho nhà chúng ta đường sống. Một chút tình cảm cũng không nể. Thì đi chết đi. Đừng, mẹ nó cũng đừng mong yên. Tiểu Giao. Tôi hỏi em lần cuối. Chắc chắn cha có ý với con bé đó. Tôi đương nhiên chắc chắn. Em nghĩ mà xem. Em nói tối hôm đó chú nhỏ trúng thuốc đó. Thần chí không rõ. Sao nó không đi tìm người khác? Nó lại chính xác tìm đến phòng của chị Ôn Tâm. Thế chắc chắn hai người có chuyện. Đúng vậy. Lúc nó xông vào phòng em. Ánh mắt đó như em động vào người phụ nữ của nó. Nó đúng là kẻ đạo đức giả. Cha, đây là vụ bê bối lớn. Cha nói chúng ta có nên tung ra không? Nếu ông cụ biết, chắc chắn không dung thứ. Thế thì đuổi con đĩ Ôn Tâm ra khỏi nhà. Phó Tấn cũng sẽ mất uy tín trong gia tộc và tập đoàn. Ngây thơ. Quá ngây thơ. Các người coi thường anh ba quá rồi. Mấy năm nay nó trong tập đoàn làm lớn. Thế lực đã gốc rễ sâu xa. Chỉ dựa vào vài lời đồn không có bằng chứng. Căn bản không lay chuyển được nó. Thậm chí nó còn lấy đó làm cớ. Công khai bảo vệ con nhỏ đó bên cạnh. Cũng sẽ tìm cơ hội tốt hơn. Để tất cả chúng ta. Em đi sạch sẽ đi. Vậy làm sao đây cha? Cha coi mắt con bị mù rồi sao? À, chị con đều bị lưu đày. Cha đừng giúp chúng con làm gì. Tôi muốn tên phó tặc đó sống không bằng chết. Phải, cha, mau nghĩ cách đi, hoảng gì. Tục ngữ có câu. Đánh rắn đánh vào đầu. Vì nó có ý với con nhỏ này. Xem nó giỏi cái gì. Chu tổng, bảo cô chủ xuống ăn cơm. Này. Thưa ông, cô chủ đã ăn rồi. Ăn rồi, vâng, thưa ông. Thế bảo nó xuống chuẩn bị đi học. Thưa ông, cô chủ. Cô ấy dậy từ sáng sớm rồi. Chắc tài xế đã đưa cô ấy đến trường. Đây là trốn tôi. Tôi biết rồi. Anh xuống trước đi. Vâng, thưa ông. Thôi. Ép quá chỉ đẩy nó xa hơn. Vẫn nên cho nó thời gian từ từ tiêu hóa. Tam gia, xảy ra chuyện rồi. Nói rõ. Cô chủ bị bắt cóc. Anh nói gì? Trên đường cô chủ đi học, có một chiếc xe trực tiếp đón em.
Làm gì? Anh đang làm gì? Không được. Tôi vừa tỉnh dậy thì cô chủ không thấy đâu. Tôi xin lỗi anh. Tôi tra camera gần đó, đều là biển số giả. Bọn này chắc chắn có chuẩn bị. Bây giờ lập tức liên lạc với Thẩm Kiểm. Báo tất cả các điểm và bảo vệ nhà họ Phó phong tỏa toàn thành. Liên lạc với Khương Gia Văn, dù có đào 3 thước đất cũng phải tìm được. Muốn người. Một mình đến kho số 3 ngoại ô. Dám mang thêm một người. Hoặc báo cảnh sát. Lập tức giết người. Trả lại tôi, tay tôi rồi. Đoán xem cha có đến cứu em không? Có đến cứu em không? Tôi đến rồi. Đều đến đi. Tây Tây, Tây Tây. Em đừng sợ. Tôi ở đây, không sao. Chà, anh còn lo cho thân mình. Còn quan tâm con nhỏ này. Không phải anh có ý với nó chứ? Người nắm quyền tập đoàn Phó Thị. Nghe đồn là người vào vòng tròn chết. Vốn dĩ thành tâm quả dục. Không tin anh tìm đi. Bây giờ lại nổi lòng tham với con nhỏ này. Tôi đã đến rồi. Khi nào thả nó? Thả người, hay? Không chơi vui. Hết hứng rồi sinh. Cái thứ này. Tây Tây, đau lòng quá. Đến rồi, đến rồi. Tại sao? Phó Tấn, sao anh lại đến? Anh rõ ràng biết họ lợi dụng tôi. Đối phó anh cũng điên rồi. Anh đi nhanh đi. Tôi bảo em đừng ồn nữa. Cảm ơn tôi rạch mặt em. Lúc này, giọng Phó Tâm Giao đúng là tai vách. Sao lại tốt? Đừng đánh nữa. Đánh nữa sẽ chết người. Anh hai, nói chuyện tử tế đi. Rốt cuộc anh muốn gì? Thật là anh ba. Anh thông minh thế. Nhưng anh hẳn rõ nhất. Vì hôm nay anh nhận ra tôi. Thì đừng mong sống sót rời khỏi đây. Hôm nay. Hu à. Tôi 15 năm không gặp. Anh lại đánh nó. Tôi chết, đồ khốn. Buông tôi ra. Anh hay. Anh muốn gì tôi rất rõ. Anh thả nó. Tôi đưa toàn bộ cổ phần tập đoàn Phó Thị cho anh. Toàn bộ cổ phần. Đây là thứ nó mưu tính hơn chục năm. Liều mạng mới có được. Bây giờ vì cứu tôi. Nói không cần là không cần. Anh ba, tôi thực sự không ngờ. Ngày thường anh sắt đá. Bây giờ lại si tình thế này. Hiếm có. Nhưng tôi không hiểu. Con nhỏ này ngoài dáng người tạm được.
Rốt cuộc nó có điểm gì thu hút anh? Để bắt tôi dùng cả tập đoàn làm vật trao đổi sao? Sử Trạch, anh nghĩ tôi không hiểu ý anh à? Phó Ngạn Thành, địa vị của tôi ở tập đoàn Phó Thị chắc anh phải hiểu rõ lắm chứ. Lịch trình của tôi luôn được tính toán từng phút. Nếu trong vòng 3 tiếng mà chị Trần không thấy tôi, anh đoán xem chị ấy sẽ làm gì? Không phải anh muốn lấy nó sao? Cha tôi bao năm nay chưa từng vắng mặt ở công ty. Giờ đột nhiên mất liên lạc. Chị ấy chắc chắn sẽ lật tung cả cái thành phố này lên để tránh đêm dài lắm mộng. Mau bảo hắn ký vào giấy tờ đi. Cường ca, chú nhỏ yêu quý của cháu. Thả Ôn Tâm ra. Nếu không, dù có chết cháu cũng không ký đâu. Chết tiệt. Mày còn tư cách gì mà cãi với tao hả thằng khốn? Đúng là giỏi thật đấy. Chính là muốn từng chút một lấy lại từ tay chú. Dù sao thì chú cũng chẳng sao cả. Chắc là thích cô ta lắm nhỉ? Nếu tôi làm hỏng buổi biểu diễn của cô còn được hoan nghênh như thế nữa không? Nhanh hơn nữa. Chị à, chị không được xảy ra chuyện gì đâu. Ai đi đâu, đừng chạy. Chạy mau, đừng chạy nữa. Buồn cười thật. Sợ ai chứ? Sao cô lại đi đường này? Tại sao cô lại đến đây? Sao lại đi đường này? Không có đâu. Đứng yên đó. Tôi đón người đi đây. Không phải không muốn, cô không có tôi đâu. Tôi là cảnh sát, tôi nói không có gì cả. Buông ra, tôi nhận nhầm người à? Không nhận nhầm người thì bắt tôi làm gì? Tôi đang làm gì chứ? Đại ca, sao lại không? Đại ca, anh mau cứu anh ấy đi, tôi cầu xin anh, chú thúc, anh ấy tệ quá, mau đưa đến bệnh viện đi. Tại sao chứ? Các người thật sự nhận nhầm người rồi. Tôi không phạm tội. Anh tỉnh lại đi. Anh tỉnh lại đi, được không? Cảm ơn cô, đã canh giữ 2 ngày 2 đêm rồi. Về nghỉ ngơi một chút đi. Tôi không về. Tôi sợ, tôi vừa đi, thì anh ấy, Tam ca, anh ấy. Thật ra trước khi đến nhà kho, anh ấy đã chuẩn bị cho tình huống xấu nhất rồi. Đây là đoạn ghi âm cuối cùng Tam ca gửi cho chúng tôi. Anh ấy nói nếu anh ấy không ra được, thì bảo tôi phát cho công nghe, công ty, cổ phần, thậm chí cả nhà họ Phó, tôi đều có thể từ bỏ. Nếu bọn họ có thể thả Ôn Tâm, tôi có thể cho bọn họ tất cả. Nhưng nếu bọn họ không thả người, tôi sẽ liều mạng với bọn họ. Đến lúc đó, dù có xảy ra chuyện gì, các cậu nhất định phải đưa Ôn Tâm đi an toàn. Nếu không may xảy ra bất trắc, nhờ các cậu chăm sóc cô ấy, làm ơn. Đi thôi, bọn họ cần không gian riêng. Anh, sao lại ngốc thế chứ? Ngạn Thành, anh tỉnh lại đi. Anh tỉnh lại đi, em cần anh. Em thật sự không thể sống thiếu anh. Em sai rồi. Ngạn Thành, em xin lỗi. Trước đây là do em quá ích kỷ.
Em sợ, khó khăn lắm mới có được anh. Nên cứ đẩy anh ra xa, chán ghét anh. Nhưng giờ em mới hiểu ra. Ngôi nhà này luôn là do anh mang đến cho em. Nếu không có anh, em cũng chẳng còn nhà nữa. Cái gì? Em xin lỗi. Em sai rồi. Em thật sự biết mình sai rồi. Anh mở mắt nhìn em một cái thôi có được không? Chỉ cần anh tỉnh lại, em hứa với anh mọi thứ. Em sai rồi. Xin lỗi anh. Anh nhìn em đi. Anh mau tỉnh lại đi mà. Ơ, đồ lừa đảo này. Anh vẫn luôn tỉnh đúng không? Khoảnh khắc đó, anh nói vì em mà anh có thể làm tất cả. Nên anh không nỡ chết. Không, không phải đâu. Phải, những lời anh nói là thật sao? Những gì anh nói đều là thật. Đồ đáng ghét này. Ngày đó,